Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn thực hiện món tôm yum hải sản. Thì đây là một món ăn rất là nổi tiếng và là món ăn truyền thống của người Thái Lan. Về hương vị của món tôm yum hải sản thì có hương vị chua, cay và béo béo. Rồi và chúng ta sẽ cùng nhau bắt tay để thực hiện món tôm yum hải sản này nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu sơ chế cái phần hương để chúng ta nấu cái phần nước dùng. Đầu tiên là cái phần hương chúng ta không thể thiếu đó là sả. Sả thì chúng ta dùng khoảng 3 cây. Đập sơ cái phần sả rồi chúng ta sẽ cắt khúc để cái phần tinh dầu khi chúng ta nấu nó sẽ thơm hơn. Tiếp theo là chúng ta có riềng. Riềng là cũng là một phần chúng ta không thể thiếu. Riềng chúng ta dùng khoảng 25 đến 30 g. Ớt thì chúng ta tùy theo cái độ ăn cay của mỗi người. Và ở đây tôi sẽ dùng 25 g. Chúng ta đập sơ. $25 nó rơi vào khoảng 6 trái. Phần rễ ngò chúng ta dùng 15 g. Lá chanh chúng ta dùng khoảng 5 g. Để cho cái phần hương nó được thơm hơn khi chúng ta nấu thì cái phần lá chanh chúng ta vò nhẹ để cho cái phần tinh dầu trong cái lá chanh nó được tiết ra khi chúng ta nấu. Tiếp là phần rau nêm, chúng ta có cái phần ngò gai. Đây là cái mùi hương rất là đặc trưng của trong cái phần tôm yum. Thì ngò gai chúng ta sẽ cắt khúc như thế này. Chúng ta dùng 30 đến 40 g. Ngoài ra chúng ta sẽ có thêm cà chua bi, chúng ta dùng khoảng 70 g đến 100 g. Thì chúng ta chỉ cần cắt đôi thôi. Tuy nhiên các bạn cũng có thể dùng cái phần cà chua lớn. Cà chua lớn thì các bạn có thể cắt làm 3, làm 4. Phần nguyên vật liệu chính thì chúng ta ở đây chúng ta có mực, rửa sạch. Chúng ta bỏ phần da đi. Rồi chúng ta chỉ cần cắt ra thôi. Cắt vừa ăn. Mực thì chúng ta dùng khoảng 1 con. Tôm thì chúng ta sẽ lột vó. Phần đầu thì các bạn nhớ giữ lại phần đầu để chúng ta nấu cái phần nước dùng nó sẽ thơm ngon hơn. Tôm thì chúng ta lột, chúng ta giữ lại phần đuôi để khi mà chúng ta cho ra thì nó sẽ đẹp hơn. Và khi chúng ta ăn thì chúng ta cũng cầm nó dễ hơn. Đó, chúng ta nhớ giữ lại phần đầu để chúng ta nấu phần nước dùng. Ở đây chúng ta nấu một phần tôm yum cho khoảng 4 người ăn thì tôm thì chúng ta dùng khoảng 100 g là được rồi. Còn các bạn muốn thích ăn nhiều hơn thì các bạn có thể cho thêm. Tôm thì sau khi chúng ta lột xong thì chúng ta nhớ dùng dao chúng ta khứa phần lưng để chúng ta lấy cái phần chỉ lưng ra để mình lấy cái phần dơ của con tôm ra. Ngoài ra chúng ta có phần tôm càng. Tôm càng thì chúng ta chỉ cần dùng kéo chúng ta chỉ phần lưng để khi mà chúng ta nấu xong thì chúng ta dễ dàng bóc vỏ hơn. Đó. Còn lại chúng ta để nguyên ha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nấu cái phần nước dùng. Đầu tiên thì chúng ta cho cái phần dầu ăn 40 g. Tiếp theo chúng ta sẽ cho cái phần đầu tôm vào chúng ta xào. Chúng ta cho toàn bộ phần hương vào ha. Và đây là xương gà. Xương gà thì chúng ta dùng khoảng nửa ký xương gà để tạo cái độ ngọt. Rồi chúng ta sẽ cho phần nước vào, khoảng 1,5 lít nước. Bây giờ chúng ta sẽ nấu trong thời gian khoảng 30 đến 45 phút. Khi chúng ta nấu đủ cái thời gian để cho cái phần xương nó ra được thơm thì chúng ta bỏ cái phần xương đi. Đó, phần xương này chúng ta bỏ đi. Phần sả riềng rồi thì chúng ta cũng vớt ra luôn. Bây giờ chúng ta sẽ nêm phần gia vị của tôm yum. Ở đây đường 25 g, bột thịt gà chúng ta cho 20 g, bột ngọt chúng ta cho 15 g, nước mắm chúng ta cho 40 g, nước cốt me chúng ta cho 40 g. Nếu chúng ta không có nước cốt me thì chúng ta có thể dùng nước cốt chanh. Phần gia vị không thể thiếu đó là sa tế Thái, chúng ta cho 40 g.
Tiếp theo là phần sữa hoa hồng. Các bạn không mua được sữa hoa hồng, các bạn có thể thay thế bằng nước cốt dừa. Rồi tiếp theo chúng ta cho phần mực tôm vào, chúng ta nấu. Rồi đây chúng ta có mực tôm, thì chúng ta có phần tôm sú và chúng ta có phần tôm càng. Chúng ta nấu khoảng 5 phút cho tôm và mực chín là được. Ngoài ra chúng ta có phần nấm ở đây chúng ta dùng phần nấm linh chi nâu. Chúng ta có nấm rơm nhỏ thì các bạn để nghiêng, còn phần lớn thì các bạn cắt làm đôi là được. Sau khi mình tôm mực đã chín rồi ha, thì mình cho một ít riềng xào lá chanh để mà phần tôm dung của mình nó đẹp mắt hơn ha. Rồi ngoài ra chúng ta không thể thiếu đó là phần cà chua cắt đôi. Chúng ta có phần ngò gai. Rồi sau khi chúng ta nấu chín rồi, bây giờ chúng ta sẽ ra món.